Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể tiếp các bạn nghe về một câu chuyện tên là Yêu Phải Trùng Trường, Cà Chua Nhỏ và Chậu Xương Rồng Định Mệnh, tác giả Biệt Cảo Tiếu Liễu. Chuyện thuộc thể loại ngôn tình đô thị, tình cảm hài, lãng mạn. Văn án, Lâm Diệp Bạch, cô sinh viên ngành nông nghiệp vô tư và có phần hậu đậu. Không ngờ rằng một lần lỡ tay vặt trụi gai của cây xương rồng lại khiến cô đối đầu với Yến Tử An trùm trường nổi tiếng lạnh lùng, sắc bén. Nhưng thay vì nhận lấy hình phạt như lời đồn, mối quan hệ giữa hai người lại phát triển theo cách không ai ngờ tới. Từ những cuộc đối đầu gay gắt xung quanh cây cà chua nhỏ và chậu xương rồng định mệnh, đến những khoảnh khắc hiểu lầm và ngọt ngào bất ngờ, trái tim Lâm Diệp Bạch dần nghiêng về chàng trai lạnh lùng mà dễ mến ấy. Nhưng khi xuất hiện cô gái thanh mai trúc mã, đầy kiêu kỳ, liệu Diệp Bạch có giữ được trái tim của Yến Tử An? Một câu chuyện hài hước, lãng mạn với những tình tiết chéo ngoe và đầy bất ngờ đang chờ đón bạn. Chương 1, gai xương rồng và món nợ không thể trốn. Ai vặt hết gai cây xương rồng của tôi? Đính kèm câu hỏi là một tấm hình của chậu xương rồng trụi lủi, không còn một chiếc gai nào. Tôi tiện tay lướt qua diễn đàn trường và vô tình nhìn thấy lệnh truy nã này. Ngay lập tức, như cá chép lộn người, tôi từ kẻ hấp hối nằm dài trên giường bệnh bật dậy như chưa từng có dấu hiệu yếu ớt. Hôm qua, tôi vừa đi vừa chửi bới một tên sở khanh khốn kiếp qua điện thoại, trong lúc đi ngang qua ký túc xá Nam, tiện tay phá hoại một chậu cây xương rồng ngoài ban công tầng 1. Nhưng tôi cũng không phải quá vô trách nhiệm, đã cẩn thận để lại tờ giấy ghi rõ thông tin liên lạc, hứa sẽ bồi thường. Có điều, dường như tờ giấy ấy đã bị gió thổi bay mất. Đệt mở, cũng may là nó bay rồi, chứ ai mà biết được chủ nhân của cái cây đó là Yến Tử An, trùm trường nổi tiếng cơ chứ. Tay run rẩy, tôi để lại bình luận dưới bài đăng. Thuần túy là khách qua đường thôi, hình như gai xương rồng sẽ tự nhiên rụng, anh đừng quá đau lòng, nén bi thương nhé. Tôi không liên quan, chỉ là người qua đường thôi. Không lâu sau, Yến Tử An phản hồi ngay. Vậy cây sen đá bên cạnh nó cũng tự nhiên mọc gai lên à? Đính kèm là một bức hình chậu sen đá đầy gai. Phần bình luận lập tức náo nhiệt, vô số người vây quanh bàn tán. Thế gian này suy đồi thật rồi, lòng người thì mãi không đổi. Ha ha ha, vừa thấy thương vừa buồn cười. Sao lại có người rồ đến mức này chứ? Hê, tên biến thái này không phải là người của trường ta đấy chứ? Đậu má, chậu xương rồng tôi đặt bên cạnh cũng bị hại. Tôi nguyền rủa tên biến thái này rất kỳ thi cuối kỳ. Chú có thể nhịn, nhưng thím thì không. Tôi phẫn nộ đáp lại. Cục cớt, tối qua tôi thấy rõ, bên cạnh chỉ có mỗi một chậu sen đá. Bình luận lập tức yên tĩnh, không ai dám lên tiếng thêm. Đột nhiên, tôi nhận được một yêu cầu kết bạn với ghi chú Yến Tử An. Tôi nghĩ, cùng lắm thì chỉ cần dập đầu nhận lỗi cũng không có gì khó. Định bụng chấp nhận kết bạn, nhưng đúng lúc đó, bạn cùng phòng giường dưới nói: nghe tám chuyện chưa, có người dám phá hoại cây xương rồng của Yến Tử An. Nghe đồn anh ta tuyên bố rằng nếu tìm ra thủ phạm, sẽ dùng từng cây gai đã bị nhổ để đâm lại người đó. Cười chết tôi rồi, cả phòng bật cười, chỉ có tôi ngồi cứng đờ, không cười nổi. Bạn bè nhìn tôi kỳ lạ, sao bà không cười? Tôi cố nén sự sợ hãi trong lòng, đáp: tôi không cười vì trời sinh tính tôi không thích cười. Cái đề nghị kết bạn này, tôi làm sao dám chấp nhận được chứ? Ngay lập tức, tôi tắt nguồn điện thoại, cầu nguyện rằng nếu tôi không chấp nhận yêu cầu, có lẽ anh ta sẽ không tìm ra tôi. Nhưng ai mà ngờ, Yến Tử An không chịu bỏ cuộc. Anh ta cầm nick của tôi đi hỏi khắp khoa nông nghiệp. Cuối cùng tìm ra tên họ và lớp học của tôi. Hôm nay, tôi học lớp thực vật học, đang mơ màng ngáp một cái thì vô tình liếc thấy một đôi mắt đen nhánh ngoài cửa sổ. Yến Tử An đứng đó, tựa người vào lan can, gương mặt điển trai nhưng lạnh lùng và đầy sát khí, khoanh tay nhìn chằm chằm vào tôi, như thể đang muốn đòi nợ mạng vậy. Tôi dùng mình sợ hãi, vội vã quay đi, mồ hôi túa ra ướt đẫm. Chuông tan học vừa vang lên, tôi lập tức lâm vào hoảng loạn. Làm sao bây giờ, làm sao bây giờ? Giáo sư tuyên bố, được rồi, tan học. Không chần chừ thêm một giây, tôi chạy vọt lên bục giảng, khẩn thiết nói với thầy: thưa thầy, em có vài vấn đề rất khó hiểu, em muốn nhờ thầy chỉ bảo. Giáo sư nhìn tôi với ánh mắt đầy hy vọng, gật đầu đồng ý. Được, vậy em theo tôi lên văn phòng. Tôi gật đầu lia lịa, núp sát sau lưng thầy như kẻ chạy trốn, sợ hãi không dám nhìn lại. Tôi tưởng đã an toàn, nhưng không ngờ Yến Tử An vẫn lặng lẽ theo sau. Từ cửa lớp đến tận cửa văn phòng, đôi mắt ấy vẫn đăm đăm dõi theo, như thể quyết tâm không buông tha tôi. Tôi mồ hôi nhễ nhại, trong khi thầy thong thả uống trà, hỏi: em có vấn đề gì cần giải đáp? Nói đi. Tôi im lặng một lát, rồi bật ra câu hỏi ngớ ngẩn nhất trong đời mình. Thưa thầy,
Quả óc chó bị kẹp ở cửa, liệu có thể bổ não thêm được không ạ? Giáo sư sững sờ nhìn tôi. Cuối cùng, ông không thể giấu nổi vẻ thất vọng, nghiêm mặt nói. Em sinh viên này, đề nghị nghiêm túc hơn. Tôi liếc ra ngoài cửa, Yến Tử An vẫn đứng đó, không mảy may động lòng. Thậm chí còn vẫy tay với tôi. Mẹ kiếp, sao anh ta còn ở đó chứ? Khi giáo sư bắt đầu thu dọn đồ đạc chuẩn bị về nhà, tôi gần như hoảng loạn. Ra ngoài bây giờ, chẳng phải là đi đến C, H, E, T sao? Làm sao đây, làm sao đây? Ngay lúc ấy, điện thoại của thầy sáng lên, thầy liếc nhìn và gửi tin nhắn thoại. Biết rồi, tôi về ăn cơm ngay đây. Tôi vội vàng giữ lấy tay áo thầy. Thầy ơi, em cũng đói. Giáo sư trố mắt nhìn tôi. Cuối cùng, tôi mặt dày bám theo thầy về nhà để ăn trực một bữa sủi cảo, trốn được kiếp nạn lần này. Ngày hôm sau, khi đến lớp, tôi cực kỳ thận trọng. Không thấy bóng dáng Yến Tử An đâu, lòng tôi bắt đầu thở phào nhẹ nhõm. Có lẽ anh ta đã buông tha cho tôi rồi, nhưng chưa kịp ăn mừng, bạn cùng phòng đã gửi tin nhắn. Bảo tôi mau chóng lên bức tường thổ lộ của trường mà xem. Cảm giác bất an dâng tràn, tôi vội vàng mở trang lên. Trên bức tường hiện ra tấm ảnh Yến Tử An, tay cầm kéo, nhắm ngay vào mầm cà chua, chính là bài tập cuối kỳ của tôi. Dòng trạng thái kèm theo dòng cảnh báo, bạn học Lâm Diệp Bạch, lớp 172 nông nghiệp hiện đại. Cô có nửa giờ để cứu bài tập của mình, bài đăng cách đây 25 phút. Đệt, tôi chạy như điên đến vườn rau. Hôm đó, tôi chạy điên cuồng đến mức lọt vào diễn đàn 8 chuyện của trường. Có người đồn rằng tôi chạy về phía tình yêu, không hề. Tôi là đang chạy để cứu cái mạng cà chua của mình. Khi đến nơi, tôi thấy Yến Tử An ngồi xổm trước cây cà chua nhỏ, dùng tay chọc chọc mấy đóa hoa yếu ớt. Tôi hốt hoảng giơ tay ngăn lại, gào lên như nhĩ khang, đừng đụng vào nó. Yến Tử An quay lại nhìn tôi, giọng bình thản, sao không trốn nữa? Tôi chắp tay, cúi đầu thành khẩn, tôi sai rồi, thật lòng xin lỗi. Anh ta khẽ cười, xin lỗi mà có tác dụng thì cần gì đến cảnh sát? Tôi là người có thù tất báo, cô đã giết Diệu Diệu của tôi, thì tôi sẽ giết con của cô. Mấy sinh viên đi ngang qua nghe vậy liền quăng về phía tôi ánh mắt không thể tin nổi. Tôi nuốt nước mắt, hạ giọng, cái quái gì vậy? Ai đời lại đặt tên cho cây xương rồng là Diệu Diệu chứ? Thấy Yến Tử An cầm kéo lên lần nữa, tôi hoảng loạn kêu lên. Khoan, tôi chữa được mà. Anh dừng tay, nhìn tôi nửa tin nửa ngờ. Tôi vội nói tiếp, cây xương rồng của anh rụng hết gai, rõ ràng là có vấn đề. Tôi có chuyên môn, tôi sẽ chữa trị cho anh. Yến Tử An có vẻ cân nhắc, cuối cùng anh đặt kéo xuống. Tim tôi đang đập loạn xạ cuối cùng cũng hạ nhiệt, nhưng khi anh đứng lên, vô tình đá ngã luôn cây cà chua giống của tôi. Tôi hít sâu, nhìn anh ta, nở nụ cười. Anh biết không, tôi giống anh đấy. Yến Tử An nhớn mày, giống cái gì? Tôi nhoẻn cười, tôi cũng có thù tất báo. Chương 2, trả nợ và hành trình cứu cây. Trong phòng y tế của trường, bác sĩ nhìn chằm chằm vào mờ u bàn chân sưng tím của Yến Tử An, rồi trầm ngâm hỏi. Em nói sao, chân cậu ấy là trời sinh đã vậy à? Tôi tiếp tục nở nụ cười vô hại, đáp lại một cách rất tự nhiên. Dạ, đúng rồi ạ. Sắc mặt của Yến Tử An ngay lập tức chuyển sang xanh xao hơn cả mờ u bàn chân của anh ta. Ra khỏi phòng y tế, Yến Tử An cười nhạt, có vẻ không bận tâm mà nói. Tôi dẫm bài tập của cô dẫm chân tôi, chuyện này coi như thanh toán xong. Còn Diệu Diệu và Hương Hương của tôi, cô phải chịu trách nhiệm. Tôi chớp mắt ngạc nhiên, ngắt lời. Anh bảo tôi phải chịu trách nhiệm cái gì cơ? Yến Tử An lặp lại. Tôi nói Diệu Diệu, tôi lại hỏi, lần này càng bối rối. Diệu Diệu là ai? Yến Tử An ngập ngừng. Tôi không nén nổi tò mò. Anh nói cái gì? Khoảng không gian rơi vào im lặng, tôi nhìn thẳng vào mắt Yến Tử An. Cả hai người chúng tôi cộng lại như có tới 200 cái tâm can, chẳng ai muốn lừa ai cả. Tôi có thể khẳng định, tối hôm đó dù tôi đang điên tiết chửi người, nhưng cũng vẫn nhận ra rất rõ hai chậu cây xanh của Yến Tử An đã ở trong tình trạng gần như kiệt quệ. Cây xương rồng thì rụng hết gai, nhìn kỹ có thể thấy rễ đã bị thối một phần, còn sen đá thì héo rũ, không còn chút sức sống nào. Nếu không phải Yến Tử An cố tình để chúng tự sinh tự diệt, thì anh ta chính là kẻ sát nhân của thực vật. Chưa kể, ai lại đi đặt tên cho cây xương rồng là Diệu Diệu, còn sen đá là Hương Hương. Tên cà chớn này đã làm ngã bài thi cuối kỳ của tôi, khiến điểm môn của tôi đứng trước nguy cơ cực kỳ nguy hiểm. Giờ còn muốn ăn vạ tôi nữa ư? Không đời nào, dù anh ta là trùm trường hay trùm mền, thì lúc này tôi mới là người nắm quyền sinh sát. Nếu tôi bị trượt môn, tôi chính là papa của tất cả. Nhìn thấy sự nguy hiểm hiện rõ trong ánh mắt tôi, Yến Tử An dường như hiểu ra, không nói thêm gì nữa. Tối hôm đó,
Nằm trên giường, tôi không ngừng nghĩ về cây cà chua nhỏ của mình. Chiều nay tôi đã cẩn thận trồng lại nó, nhưng không biết tình trạng bây giờ ra sao. Càng nghĩ càng lo lắng, vì không thể ngủ được, tôi quyết định mặc quần áo, bước ra vườn rau xem thử. Ai ngờ, chưa kịp đến nơi, tôi đã thấy từ xa một bóng người ngồi chồm hổm trước cây cà chua của tôi, giơ tay định làm gì đó. Đôi mắt tôi như muốn lồi ra, lập tức hét to, chết với tôi này. Vừa hét, tôi vừa tung ngay một cú đá bay thẳng về phía bóng đen đó. Lại là phòng y tế quen thuộc. Bác sĩ nhìn cái chân bị gãy của Yến Tử An, thở dài rồi hỏi một cách trầm ngâm. Chân này của cậu ta cũng là trời sinh đã gãy à? Tôi bắt đầu gật đầu, nhưng khi nhìn thấy ánh mắt sắc bén của Yến Tử An, liền chột dạ lắc đầu ngay lập tức. Không, là em làm gãy à? Bác sĩ nhìn tôi từ đầu đến chân, cười khẽ. Chà, quyền cước võ nghệ của em cũng giỏi ha. Tôi giải thích, giọng đầy hối hận. Tại em đá anh ta, rồi không đứng vững, ngã luôn lên đùi anh ta. Bác sĩ im lặng, chỉ nhìn tôi bằng ánh mắt khó tả. Cuối cùng, sau khi xử lý xong cái chân bị gãy cho Yến Tử An, bác sĩ đưa cho anh một cây nạng. Tôi, vì vẫn còn chút lương tâm, lên tiếng hỏi. Bác sĩ, chân của anh ấy có gì cần chú ý không ạ? Bác sĩ không nhìn tôi, mà chân thành nói. Chú ý em là được. Cái này có vẻ không đúng lắm. Ra khỏi phòng y tế, ký túc xá sắp đóng cửa. Tôi nhìn chân Yến Tử An, cảm thấy có chút áy náy. Vì vậy, tôi quyết định hỏi một câu chân thành. Hay là anh đưa rượu rượu cho tôi đi. Tôi sẽ xem có thể cứu được không? Yến Tử An giả vờ như không nghe thấy. Cô nói gì cơ? Tôi kiên nhẫn lặp lại. Hay là anh đưa rượu rượu? Anh ta lại tiếp tục lờ đi. Tôi đưa rượu rượu cho ai? Tôi khựng lại, rồi nói thẳng. Rượu rượu với Hương Hương. Yến Tử An cuối cùng cũng nhượng bộ. Được rồi, sáng mai sau giờ học, đến cửa khu giảng đường tìm tôi. Nói xong, không quên tì cả nửa người lên tôi, để tôi đưa anh về ký túc xá. Cái tên này mà nặng 70kg, thì tôi chắc chắn rằng hết 69kg là lòng dạ xấu xa. Sáng hôm sau, Yến Tử An đã đứng đợi tôi ở lối vào tòa nhà từ rất sớm. Tôi cẩn thận gói cây xương rồng và sen đá sắp chết vào túi, chuẩn bị đi thì bất ngờ trời đổ mưa, những hạt mưa to như hạt đậu liên tục rơi xuống. Tôi không mang theo dù, định bụng dầm mưa chạy về ký túc xá thì chợt liếc thấy Yến Tử An đang chống nạng, cau mày nhìn màn mưa dày đặc. Bạn bè xung quanh hoặc là dầm mưa chạy, hoặc đi chung dù với nhau. Giữa cảnh đó, Yến Tử An với vẻ mặt lạnh lùng, người sống chớ gần, bỗng trở nên cô đơn lạ kỳ. Không hiểu sao, tôi lại có chút đồng cảm với tên trùm trường này, dù tính cách của anh ta rất khó ưa. Đầu óc tôi chưa kịp suy nghĩ xong, đã thấy mình bước đến siêu thị gần đó, mượn một chiếc dù lớn rồi mang đến trước mặt Yến Tử An. Đi nào, để tôi đưa anh về ký túc xá. Khoảnh khắc đó, tôi trở thành tâm điểm của cả trường. Yến Tử An nhìn tôi với ánh mắt phức tạp trong vài giây, không nói gì, chỉ lặng lẽ chui vào chiếc dù, cùng tôi bước đi trong màn mưa. Mưa càng lúc càng nặng hạt, tôi nghe thấy Yến Tử An lẩm bẩm gì đó nhưng không rõ. Vì thế, tôi quay sang hỏi, anh mới nói gì? Yến Tử An đáp lại, giọng trầm ấm. Tôi nói, cô thật đặc biệt. Câu này nghe có gì đó không ổn. Tôi khẽ hắng giọng, cố gắng giữ khoảng cách với anh ta, rồi cúi đầu giả vờ ngượng ngùng. Khụ, tôi nói trước nhé, anh đừng suy nghĩ linh tinh. Tôi không thích kiểu người như anh đâu. Yến Tử An lặng im, một lát sau mới nghiến răng, đáp lại đầy bất lực. Phải nói cô kỳ quái, cô mới hiểu hả? Tôi nhìn thấy nửa người Yến Tử An đã ướt sũng vì tránh xa tôi mà đứng lệch khỏi dù, tâm trạng bỗng trở nên khó tả. Về đến ký túc xá, tôi lập tức kiểm tra tình trạng của hai cái cây. Đúng thật là rễ của cây xương rồng đã bị thối nặng. Không còn cách nào khác, tôi đành nhắn tin qua WeChat cho Yến Tử An. Anh có thật sự chăm sóc Diệu Diệu tốt không vậy? Anh ta nhanh chóng trả lời. Cô nghi ngờ ai đó à? Tự tin như thế, sao lại chăm cây ra nông nỗi này? Yến Tử An nhắn tiếp. Mỗi ngày tôi tưới 8 lần. Tôi nhìn tin nhắn mà cạn lời. Tôi thấy anh rất tự hào. Nhưng mà, trước khi tự hào, anh nên biết tưới 8 lần một ngày là quá mức rồi. Nước tưới chắc là lấy từ đầu anh ra đấy. Chăm sóc cây xương rồng không dễ, nhưng không phải là không thể. Tôi bắt tay vào cắt bỏ phần rễ thối, ghép lại từng chút một. Giờ đây, chỉ còn cách phó mặc số phận cho cây xương rồng Diệu Diệu này thôi. Chương 3, lá cờ thưởng và một đêm khó quên. Trong lúc Diệu Diệu và Hương Hương đang được dưỡng thương, mỗi ngày Yến Tử An đều gửi cho tôi tới 800 tin nhắn để hỏi thăm tình hình của chúng. Thậm chí, anh ta còn ép tôi phải ghim tin nhắn WeChat của anh lên đầu, để có thể nhận được phản hồi ngay lập tức. Tôi đã xử lý ổn thỏa việc này, xương rồng bắt đầu mọc rễ mới. Sau khi chăm sóc thêm một tuần, tôi quyết định trả chúng về cho Yến Tử An.
Như vậy là không còn ai nợ ai nữa. Ngày hôm đó, Yến Tử An không nói gì, nhưng hôm sau, khi tôi đến lớp, bỗng nhiên nhìn thấy trên bức tường trắng của lớp học treo một lá cờ thưởng. Trên đó ghi, bạn học Lâm Diệp Bạch, diệu thủ hồi xuân, đã cứu gốc rễ cục cưng của tôi. Đặc biệt gửi cờ thưởng để tỏ lòng biết ơn. Tôi hóa đá tại chỗ, đứng chân chân nhìn tấm cờ thưởng. Cảm động ư, không dám động thì có. Còn mẹ nó, gốc rễ cục cưng là cái quái gì? Cái này chẳng khác gì anh ta bôi xấu tôi giữa lớp cả. Ngay lúc đó, tin nhắn từ đầu sỏ gây tội cũng tới. Cô thấy cờ thưởng tôi tặng chưa? Đắc ý lắm đúng không? Tôi hít sâu, đáp lại. Thấy rồi. Yến Tử An hỏi tiếp, giọng có phần thách thức. Sao, có phải là may mắn của cô không? Tôi nhịn cười mà gõ trả lời. Tôi thật sự không chịu nổi nữa rồi. Câu không ai nợ ai tôi đã nói quá sớm. Lá cờ này bị chụp lại và truyền khắp nơi. Thậm chí còn có mấy nam sinh nặc danh nhắn tin hỏi tôi có thể chữa khỏi bệnh cho cây cối của họ không. Chị mụ nội nó, chuyện này rõ ràng là do Yến Tử An kiếm chuyện trước. Để đáp lễ, tôi cũng chuẩn bị cho anh ta một món quà khác. Trưa hôm sau, giọng nữ ngọt ngào từ đài phát thanh trường vang lên. Bài hát sau đây là do bạn học Lâm Diệp Bạch lớp 172 khoa nông nghiệp hiện đại tặng cho Yến Tử An khoa toán. Giọng cô ấy ngừng một chút, cố nén cười rồi tiếp tục. Bài hát này vô cùng vui nhộn, tựa đề là Đừng tưởng tôi nhỏ. Ngay sau đó, tiếng hát dõng dạc, đầy mạnh mẽ vang khắp khuôn viên trường. Đừng tưởng tôi nhỏ, đừng tưởng tôi nhỏ đến mức anh tìm không thấy. Khi tôi xuất hiện trước mặt anh, dọa anh nhảy dựng. Plép plép plép, dọa anh mất hồn. Tôi nằm trên giường, nghe tiếng hát vang vẳng cùng tiếng điện thoại reo liên hồi mà trong lòng thảnh thơi nhắm mắt lại. Sướng, gần cuối học kỳ, để tích lũy tín chỉ hoạt động, tối thứ 6 tôi phải đến cơ sở khác tham gia hoạt động của câu lạc bộ. Khi trở về thì đã khá muộn, tôi vừa xuống chuyến xe buýt cuối cùng liền nhận ra đã đến giờ kiểm tra ký túc xá. Không còn thời gian, tôi bắt đầu chạy như điên. Trường nằm ở khu vực hẻo lánh, giờ này trên đường không một bóng người. Khi tôi vòng qua cổng phụ của trường, bất ngờ có mấy người nồng nặc mùi rượu từ phía đối diện đi tới, chặn đường tôi. Em gái, đi chơi đâu mà giờ mới về vậy? Đừng đi vội, ở lại uống với các anh vài ly đã. Đúng, mấy anh thương nhất luôn. Một trong số đó giơ tay định kéo tôi lại. Tôi nhanh chóng né sang một bên, nói giọng đầy khinh thường. Uống nhiều quá thì tốt nhất là tìm ngay cái thùng rác phân loại tự động. Nhớ cho vào thùng, có hại nhé. Nói rồi, tôi định bỏ đi, nhưng gã đàn ông đứng gần nhất sắn tay áo, chuẩn bị tiến tới. Tôi còn chưa kịp né thì bỗng nghe thấy tiếng hét thảm thiết, tên đó bị đá văng ra xa cả mét. Ngạc nhiên, tôi quay lại nhìn, thấy gương mặt u ám của Yến Tử An. Anh không nói lời nào, túm cổ áo một gã khác rồi quật ngã xuống đất. Mấy kẻ còn lại thấy tình hình không ổn, vội vàng đỡ đồng bọn bỏ chạy. Trên con đường vắng vẻ, giờ chỉ còn tôi và Yến Tử An. Anh nhìn tôi, nhíu mày. Cô có sao không? Sao đứng im như tượng thế? Tôi buồn bã đáp, tiêu rồi. Yến Tử An ngạc nhiên. Sao vậy? Hết giờ vào cổng rồi. Anh im lặng nhìn tôi nhìn lại anh, rồi không nhịn được cười, trêu. Anh không sao chứ? Đứng ngây ra như tượng rồi kìa. Yến Tử An bật cười. Cả hai chúng tôi nhìn nhau, rồi cùng phá lên cười. Tôi vỗ nhẹ vai anh. Đi thôi, để tôi mời anh ở khách sạn sang trọng nào. Sự thật chứng minh, nói trước bước không qua. Ví dụ như lúc này, tôi đang đứng trước quầy lễ tân của một khách sạn hạng sang, nhưng vì mấy hôm trước tiêu xài quá nhiều, nên cả đống thẻ mà vẫn không đủ tiền thuê 2 phòng. Thật sự là quá xấu hổ. Tôi quay đầu nhìn thoáng qua Yến Tử An, đang ngồi trên sofa ở đại sảnh, có vẻ trầm tư. Nếu giờ tôi nói với anh ta rằng tôi không đủ tiền thuê phòng, chắc chắn là rất mất mặt. Suy nghĩ trong chớp mắt, tôi chợt nảy ra một ý, khẽ ngoắc chị lễ tân, tôi thì thào. Lát nữa, nếu anh ấy tới hỏi, chị cứ nói là khách sạn chỉ còn 1 phòng thôi. Được không? Tôi chớp mắt, tỏ vẻ đáng yêu với chị. Chị lễ tân cười tinh nghịch. Được rồi, bất kể hai người nói gì, tôi sẽ cứ khẳng định là chỉ còn 1 phòng. Tôi thở phào, nghĩ rằng kế hoạch đã hoàn hảo. Vừa quay đầu định gọi Yến Tử An lại, thì bất ngờ đâm đầu vào ngực anh ta. Má ơi, không biết anh ta đã đứng sau tôi từ lúc nào. Anh ta có nghe thấy tôi nói gì với chị lễ tân không? Nếu nghe thấy thì tôi sẽ mất mặt chết mất. Tôi thận trọng nhìn anh. Chà, có vẻ anh không phản ứng gì cả. Không đúng, sao tay anh lại đỏ lên thế kia? Thôi kệ, chỉ cần tôi không bị mất mặt là được rồi. Ban đầu, tôi định đặt 1 phòng đôi để ở tạm 1 đêm. Nhưng khi vào phòng, tôi mới nhận ra đây lại là giường đôi, tức là giường đôi lại rẻ hơn phòng đôi 30 tệ. Chị lễ tân tốt quá, đã nghĩ cho tôi.
Nhưng mà, giường đôi thế này thì hơi ngại thật. Dù sao thì 30 tệ này tôi cũng trả được, nên tôi gọi điện xuống lễ tân. Chào chị, chúng tôi muốn đổi phòng ạ. Giọng chị lễ tân vang lên đều đều. Xin lỗi, chỉ còn duy nhất phòng đó thôi. Tôi hơi ho khan, nhấn mạnh, là em đây, em muốn đổi phòng. Chị vẫn thản nhiên đáp, thật sự, chỉ còn một phòng đó thôi. Tôi cười gượng, khụ, ý là, chắc cũng không đến mức chỉ còn một phòng ha ha. Chị lễ tân nói với giọng kiên quyết, chỉ còn duy nhất phòng này. Chị này đúng là cố chấp đến cùng. Chương 4, sự cố giữa đêm và một trận mưa lớn. Không còn cách nào khác, đành tạm vậy thôi. Cũng may ngoài giường còn có cái sofa có thể ngủ được. Từ khi vào phòng, Yến Tử An đã ngồi cứng đờ trên sofa, không nhúc nhích. Để bớt xấu hổ, tôi chủ động đề nghị mình sẽ ngủ trên sofa. Dù gì sofa cũng nhỏ, con gái ngủ tạm thì được, chứ con trai chắc chắn sẽ khó chịu. Yến Tử An liếc nhìn tôi, nhưng không nói gì. Mọi chuyện đã sắp xếp xong, nhưng ai ngờ giữa đêm, trong lúc đi WC, tôi đang ngủ mơ mơ màng màng lại trèo lên giường. Trong lúc mơ hồ, tôi còn nghĩ mình đang ôm một con thú bông, hóa ra là ôm lấy con gấu Yến Tử An. Ngay lập tức, cả hai chúng tôi giật mình tỉnh giấc. Tôi vội giơ tay bật đèn, ánh sáng lập tức chiếu vào khuôn mặt Yến Tử An đang kéo chăn. Trông vô cùng tội nghiệp, như thể bị tôi ức hiếp. Tôi nhăn mặt, anh đừng có làm như thế chứ. Chẳng lẽ tôi lưu manh đến mức ấy sao? Yến Tử An đáp lại ngay lập tức, chẳng lẽ không phải sao? Cái dám ấy. Yến Tử An nheo mắt, giọng chế nhạo, chỉ còn một phòng này, không phải em cố ý đấy chứ? Bà nội ơi, hóa ra anh đã nghe thấy từ đầu. Mặt mũi tôi chắc giờ đã ném về nhà bà nội rồi. Không còn cách nào, tôi đành im lặng cam chịu. Bầu không khí giữa chúng tôi trở nên ngượng ngùng. Tôi hậm hực bò xuống giường, nhưng Yến Tử An nhíu mày, nói, em cứ ngủ ở đây đi, giường rộng mà, không ai đụng ai đâu. Anh lại bỏ thêm một câu, nếu em cố ý, cũng không chắc. Nghĩ lại tình cảnh vừa rồi, tôi thật sự nhịn không nổi. Tôi lại tắt đèn, nằm cùng Yến Tử An trên một chiếc giường. Giữa chúng tôi là một khoảng trống như cách cả một dải ngân hà. Một lúc sau, cả hai vẫn chưa ai ngủ, không gian tĩnh lặng đến mức có thể nghe thấy tiếng trở mình của người kia. Tôi vô tình trở người, quay mặt đối diện với Yến Tử An, ánh mắt chúng tôi chạm nhau. Bao nhiêu xấu hổ thì có bấy nhiêu. Tôi gượng gạo cười, nghe nhạc không? Yến Tử An đáp lại một cách tự nhiên, khụ, cũng được. Tôi mò mẫm điện thoại, mở trình nghe nhạc, không ngờ đúng lúc đó lại bật lên bài hát lần trước tôi mới nghe. Đừng tưởng tôi nhỏ, đừng tưởng tôi nhỏ đến mức anh tìm không thấy. Khi tôi xuất hiện trước mặt anh, dọa anh nhảy dựng. Plép, dọa anh mất hồn. Không gian bỗng trở nên yên tĩnh lạ kỳ. Tôi nhanh nhẹn tắt nhạc, chống chế, đây chỉ là sự cố. Trong bóng tối, tôi vẫn có thể thấy sắc mặt của Yến Tử An xanh mét. Anh nhổm nửa người lên, nghiêng qua, nhìn tôi một cách đầy hung hăng. Em cố ý. Tôi nuốt nước miếng, vội vã thanh minh, thật sự chỉ là sự cố. Thấy phản ứng mạnh mẽ của Yến Tử An, tôi nghĩ có lẽ lời bài hát đã làm tổn thương anh. Sau một lúc đắn đo, tôi quyết định nói mấy lời động viên. Tin tưởng bản thân. Ngày hôm sau, khi quay về trường, tôi phát hiện có gì đó không ổn với Yến Tử An. Dù rất sợ anh, đặc biệt là vào những lúc thế này, tôi không thể không lo lắng khi nhìn thấy anh đứng ngoài cửa sổ lớp học, sắc mặt âm u, không rõ đang nghĩ gì. Nhớ lại những ngày trước, khi vì Diệu và Hương mà bị tính sổ, tôi càng thêm lo lắng. Chuông tan học vang lên, các bạn lục tục ra về. Yến Tử An vẫn dựa lưng vào tường, đứng đó như một ngọn núi không nhúc nhích. Thấy giáo sư đang xoay nắm bình giữ nhiệt, tôi vội đi đến bên cạnh ông, hỏi, thầy ơi, hôm nay vợ thầy còn làm sủi cảo không ạ? Giáo sư im lặng nhìn tôi, không thể ăn trực cơm, tôi đành lết xác ra ngoài. Không ngờ, Yến Tử An nhìn tôi vài giây rồi có vẻ lúng túng nói, đi ăn không? Tôi buột miệng hỏi lại, anh mời. Yến Tử An hơi sững người, tôi mời, đi. Tôi đi nhanh quá, không chú ý đến khóe môi anh khẽ nhếch lên. Sau khi trả tiền khách sạn, tiền sinh hoạt của tôi đã dậu đổ bìm leo, có người mời ăn thì tội gì không ăn. Tôi gọi hẳn một bàn đầy thức ăn đến cuối bữa vẫn no căng, nghỉ ngơi một chút rồi lại ăn tiếp. Yến Tử An ngồi đối diện, khoanh tay nói, ăn không hết thì thôi. Tôi phản pháo, nói gì vậy chứ? Sinh viên khoa nông nghiệp mà lãng phí lương thực thì ai còn trông mong gì? Yến Tử An không đáp, chỉ nhíu mày nhìn tôi. Mấy nam sinh mặc áo thi đấu bê khay thức ăn đi ngang qua, khi đến gần Yến Tử An, ai cũng chào. Anh ăn. Yến Tử An liếc nhìn họ, rồi hỏi, mấy cậu ăn xong rồi à? Mấy nam sinh kia ngẩn ra. Dạ, trên khay của họ còn thừa lại rất nhiều đồ ăn. Yến Tử An chỉ vào khẩu hiệu trên tường.
quý trọng lương thực, không thấy à? Ăn hết đi. Mấy cậu kia sợ hãi, ngồi xuống ăn tiếp. Tôi vô thức nhìn Yến Tử An, thấy anh hếch cằm, nhướng mày, trông giống như một đứa trẻ đang đợi được khen. Tự nhiên, tôi thấy anh thật đáng yêu. Sau khi ăn xong, Yến Tử An hỏi tôi có phải hôm nay tôi lại đến cơ sở phía đông không? Tôi gật đầu, hoạt động kéo dài 2 ngày liền. Đêm đó, tôi ngồi chuyến xe buýt cuối cùng. Khi vừa xuống xe, tôi lại bắt đầu chạy như điên. Lúc gần đến cổng phụ, bỗng nhiên cảm thấy hơi sợ hãi. Ở đây không có chốt bảo vệ, mà hôm trước còn gặp phải mấy gã say rượu. Lo lắng mình sẽ gặp tình huống tương tự, tôi vô thức bước nhanh hơn. Không ngờ, khi đến gần cổng phụ, tôi thấy một bóng người quen thuộc đang ngồi dưới đèn đường, ngón tay kẹp điếu thuốc, đội mũ lưỡi chai. Yến Tử An ngẩng lên thấy tôi, rồi bình thản dập tắt điếu thuốc, đứng dậy đi về phía tôi. Tôi hỏi, anh làm gì ở đây vậy? Anh đáp lại như thể mọi chuyện rất đỗi bình thường. Tôi ra ngoài có chút việc, không ngờ trùng hợp gặp em. Nói xong, anh lướt qua tôi đi về phía cổng trường. Thấy tôi vẫn đứng sững người phía sau, anh quay lại, nhíu mày, giọng có phần mất kiên nhẫn. Còn không đi à? Xong rồi, tôi có máu M rồi sao? Máu M nghĩa là masochism, thích cảm giác bị ngược đãi. Tại sao giọng điệu của anh rõ ràng là rất không kiên nhẫn, mà tim tôi lại đập hững đi một nhịp? Nửa tháng trước kỳ nghỉ, thầy hướng dẫn thông báo rằng sẽ dẫn chúng tôi đi thực tế 1 tuần. Không hiểu ma xui quỷ khiến thế nào, tôi lại nhắn tin cho Yến Tử An về việc này. Nhắn xong mới nhận ra, tôi nói với anh làm gì nhỉ? Hiển nhiên, Yến Tử An cũng thắc mắc, chờ tôi nói tiếp. Tôi đành gượng gạo bổ sung, thì muốn nhờ anh chăm giúp cây cà chua nhỏ của tôi. Vất vả lắm tôi mới cứu lại được nó, giờ sợ sắp chín rồi, nhỡ xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn thì tiếc lắm. Yến Tử An chỉ đáp lại đúng một chữ, rõ ràng là anh chẳng bận tâm gì, nhưng tôi cũng không kỳ vọng gì nhiều từ sát thủ cây cối như anh. Chỉ là muốn tìm cớ nói chuyện thôi, nhưng không ngờ, thật sự có chuyện ngoài ý muốn. Ngày thứ 3 sau khi rời trường, thành phố A bất ngờ đổ mưa lớn, dự báo đây sẽ là trận mưa lớn nhất trong mùa. Vấn đề là, trước đó tôi đã gỡ cái lều nhựa che cà chua nhỏ xuống vì tưởng mùa mưa đã qua. Bây giờ phải làm sao đây? Tôi liên lạc với bạn cùng phòng, mấy cô ấy gần như không còn hy vọng gì, khóc hu hu báo rằng gió quá lớn, rất nhiều lều nhựa đã bị thổi bay. Tôi thở dài, cà chua nhỏ của tôi số thật khổ. Tối đó, tôi nằm trên giường khách sạn, không ngủ được, đành lướt điện thoại. Trên bức tường thổ lộ, sinh viên khoa nông nghiệp khóc lóc thảm thiết vì mất bài tập. Họ kêu gào rằng bài tập bị cuốn trôi vì trận mưa lớn. Tôi bật cười, nếu tất cả đều như vậy, thì có lẽ tôi cũng không quá tệ. Thậm chí, có người còn thảm hơn tôi, bài tập đã đến hạn nhưng bị nước mưa cuốn mất. Tôi đang lướt tiếp thì đột nhiên thấy một bài đăng đang rất hot. Trong đó có bức ảnh chụp một nam sinh dưới mưa gió căng lều nhựa. Dòng chú thích viết, đủ má, người anh em này trâu bò thật, cậu ta dầm mưa suốt 1 tiếng để che cho cái cây. Chỉ có mỗi mình cậu ta làm vậy, mặc dù bức ảnh chỉ chụp bóng lưng, lại là trong cơn mưa lớn, nhưng tôi vẫn nhận ra ngay. Là Yến Tử An, anh thực sự đang chăm sóc cà chua nhỏ giùm tôi. Tôi vội bấm số của Yến Tử An, bên kia nhanh chóng nhấc máy, giọng anh uể oải. Alo, tôi chậm rãi nói, là tôi đây. Bên kia có tiếng cửa đóng lại, sau đó là tiếng gió thổi, chắc anh đã ra ban công. Tôi hỏi, hình như bên anh đang mưa lớn lắm, phải không? Anh khoe khoang, yên tâm đi, cà chua của em tôi đã che lại rồi. Mưa to thế này, chắc không dễ dàng gì phải không? Sời, tôi là ai chứ? 5 phút là xong, tôi nhịn cười. Đột nhiên, tôi nghe thấy giọng của một người bạn cùng phòng Yến Tử An. Anh Ngăn, anh uống nước ấm chưa? Hôm nay dầm mưa lâu như thế. Ngay sau đó là giọng anh gằn lên, uống cây rắm, tao có mắc mưa đâu. 2. Đàn ông Trung Quốc cả đời sĩ diện. Chương 5, xương rồng, đòn đánh và một cô gái khác. Mấy ngày đi thực tế còn lại, lúc nào tôi cũng nghĩ về việc quay lại trường. Không rõ là vì nhớ cây cà chua nhỏ hay vì điều gì khác. Trên đường về trường, tôi nhìn thấy ven đường có một quầy bán cây cảnh. Trong đó, có một cây xương rồng rất đẹp. Tôi nghĩ, Yến Tử An đã giúp tôi chăm sóc cà chua nhỏ, dù gì tôi cũng nên đáp lễ. Tôi không phải kiểu người nhỏ mọn, nhưng cây xương rồng này lại hơi trơ trụi, trông có vẻ không đẹp lắm. Nghĩ kỹ, tôi quyết định mua thêm một cây chậu thật xinh cho nó. Vì thế tôi tách khỏi đoàn, rời thầy hướng dẫn và mọi người. Không ngờ, ở chỗ bán chậu cây, tôi lại gặp Khâu Nguyên. Gã này, chính hắn là nguồn cơn của mọi rắc rối. Hắn không chỉ lừa gạt bạn thân của tôi, mà còn mượn danh nghĩa của cô ấy để lừa tiền của tôi. Nếu không phải vì tức giận chửi hắn, có lẽ tôi cũng không đến mức nổi điên mà vặt trụi gai xương rồng của Yến Tử An.
Túm lại, đây là cái gốc của mọi tội ác. Lúc này, tôi đang đứng sau lưng Khâu Nguyên, nhìn gã ôm bạn gái mới, thao thao bất tuyệt miêu tả cách hắn PUA bạn gái cũ cũng chính là bạn thân của tôi. PUA là từ viết tắt của Pick Up Artist, ban đầu chỉ việc cải thiện kỹ năng giao tiếp, nhưng về sau lại biến tướng thành các chiêu trò lừa dối, thao túng tâm lý để đạt được lợi ích cá nhân như tình dục hay tiền bạc. Hắn còn tỏ vẻ hào phóng, khoe khoang, còn có cô bạn của cô ta, học nông nghiệp gì đó. Chật, đúng là một nông dân tính tình kém cỏi. Cô ta hỏi mượn tôi không ít tiền để mua đồ xa xỉ, cuối cùng thì không trả lại. Bạn gái mới của hắn phẫn nộ, trời ơi, sao lại có người như vậy chứ? Khâu Nguyên lắc đầu, giọng điệu đầy giả tạo, thôi, coi như là bố thí cho kẻ ăn xin. Tôi không thể kiềm chế được nữa, quăng cho gã một cái tát thật mạnh. Bố thí cái mẹ mày! Khâu Nguyên hét lên một tiếng thảm thiết, ôm mặt ngã lăn ra đất. Xì, giả vờ hay lắm, mà tôi có khỏe đến mức ấy sao? Mọi người xung quanh kinh ngạc nhìn tôi cúi xuống nhìn tay mình. Ủa, cây xương rồng đâu rồi? Khi Yến Tử An gọi hỏi tôi đang ở đâu, tôi chỉ biết nhìn Khâu Nguyên đang nằm trên đất, rút gai xương rồng ra khỏi mặt, rồi trả lời nhỏ nhẹ. Bệnh viện. Yến Tử An vội vã chạy tới, vừa nhìn thấy Khâu Nguyên thì lập tức túm cổ áo hắn, kéo lên. Mày đánh cô ấy hả? Khâu Nguyên hốt hoảng, chỉ vào mặt mình, chỗ bị gai xương rồng đâm chi chít. Đại ca, anh nhìn kỹ đi, người bị hại là tôi. Nghe vậy, lửa giận trong tôi lại bùng lên, tôi định lao tới cho hắn thêm một trận nữa. Mẹ kiếp, mày còn dám nói nữa sao? Yến Tử An nhanh chóng chú ý thấy xung quanh có đông người, vội dùng tay chặn tôi lại, nói nhỏ. Đánh người ở đây sẽ gây ảnh hưởng không tốt. Đợi tôi bình tĩnh lại, anh mới buông tay ra. Anh nhướng mày nhìn tôi, rồi cười nhẹ. Dùng xương rồng để đánh người khác, thật là độc ác. Tôi ấm ức, nhưng mà cây xương rồng này tôi mua tặng anh, giờ thì mất rồi. Yến Tử An sửng sốt trong 2 giây, sau đó sẵn sàng sắn tay áo tiến về phía Khâu Nguyên. Chết tiệt, mày không xứng để cây xương rồng của tao đánh vào mặt. Tôi vội ngăn anh lại. Đánh người ở đây sẽ gây ảnh hưởng không tốt. Sau khi vạch trần bộ mặt thật của Khâu Nguyên và lấy lại số tiền hắn đã lừa tôi cao hứng hẳn. Vậy nên, tôi hào phóng lên tiếng. Đi thôi, tôi mời anh ăn khuya. Lần này, có tiền thật đấy. Yến Tử An nghi ngờ hỏi lại. Lần nào thì cô không có tiền? Tôi cười gượng, trả lời lảng tránh. Đó đâu phải trọng điểm. Chúng tôi rời bệnh viện, đứng ven đường đón xe. Gió thổi lớn, tôi vô thức rụt cổ lại vì lạnh. Yến Tử An cởi áo khoác, quăng cho tôi. Cầm giúp tôi đứng hình, im lặng, miệng một đằng, lòng một nẻo đúng không? Hai, đàn ông. Tôi vừa khoác áo vào thì nghe thấy một giọng nữ trong trẻo vang lên từ phía xa. Tử An. Tôi nhìn qua, một cô gái mặc váy dài, đeo túi xách thời trang, trông rất hợp với phong cách của Yến Tử An lúc này. Còn tôi thì sao? Vừa đi thực tế về, vác ba lô nặng trĩu, mặt mày bụi bặm xám xịt, thật sự có phần lạc lõng. Cô gái đó thân mật vỗ vai Yến Tử An. Đã lâu không gặp nha, anh nhìn xem, em có gì khác không? Yến Tử An liếc cô ta từ trên xuống dưới, mặt không cảm xúc. Càng ngày càng giống mẹ cô. Cô gái cười khúc khích, che miệng. Phải không, mẹ đẹp như thế, em không thể làm mất mặt bà được. Yến Tử An nhếch miệng, tiếp lời. Ý tôi là, giờ nhìn thấy mẹ cô là tôi sợ. Yến Tử An, anh cứ thế này, sau này kết hôn với em sẽ giận thật đấy. Yến Tử An mặt đầy vẻ kinh hãi. Đừng nói chuyện kinh dị được không? Tôi có việc, đi trước. Nói xong, Yến Tử An nắm cổ tay tôi, kéo đi. Suốt cả buổi, cô gái đó không hề liếc mắt nhìn tôi lấy một lần, cứ cố tình phớt lờ sự tồn tại của tôi. Nhưng tôi vẫn quay đầu lại, ánh mắt chạm đúng vào ánh nhìn của cô ta. Cô ta nhướng mày với tôi, trông có vẻ khiêu khích. Lần đầu tiên trong đời, tôi dùng từ thèm đòn để miêu tả một cô gái. Vì vậy, tôi trợn trắng mắt nhìn cô ta. Yến Tử An không nhắc gì đến cô gái kia. Tôi cũng không hỏi, điều bất ngờ là cô gái đó lại chủ động tìm đến tôi trước. Cô ta tìm ra phương thức liên lạc với tôi, hẹn tôi ra quán cà phê ngoài trường. Tôi là hôn thê của Yến Tử An, tên Phương Nghi Diệu. Cô ta khoanh tay, hất hàm nhìn tôi gật đầu, thản nhiên. Ồ, cô ta tiếp tục. Tôi và Yến Tử An là thanh mai trúc mã, từ nhỏ đã đính hôn. Tôi vẫn giữ vẻ mặt bình thản. Ồ, Yến An rất thích tôi. Anh ấy còn trồng một chậu xương rồng, đặt tên là Diệu Diệu. Mẹ kiếp, không thể ồ thêm nữa. Những lời sau đó của Phương Nghi Diệu, tôi cũng chẳng buồn nghe. Cô ta muốn tôi tránh xa Yến Tử An, nhưng tôi chẳng để tâm. Ai mà rảnh lo mấy chuyện như thế? Thời đại nào rồi mà còn nói đến chuyện đính hôn từ bé, ha ha. Nhưng mà, gọi cây xương rồng là Diệu Diệu thì đúng là có thật.
Càng nghĩ càng bực, sau khi về ký túc xá, tôi nhận được tin nhắn của Yến Tử An. Anh gửi liên tiếp mấy tin, tôi không trả lời. Sau đó, anh gửi một ảnh chụp xương rồng, rượu của tôi hình như lại có vấn đề. Thần y, em nhìn xem. Thần con mẹ rượu, tôi trả lời, rượu của anh, tự chăm đi. Chương 6, bất ngờ cuối học kỳ và một cái tên đáng yêu. Kỳ thi cuối kỳ năm nay, trường đã mời các chuyên gia nông nghiệp bên ngoài đến chấm điểm cho chúng tôi. Cây cà chua nhỏ của tôi, dù đã trải qua bao giông bão, cuối cùng vẫn lảo đảo mà chín. Các chuyên gia mặc đồ lao động bình thường, đi qua ruộng thí nghiệm của chúng tôi. Khi đến khu vực của tôi, một nữ giáo sư đi đầu bỗng dừng lại, chỉ vào tấm biển dựng bên cạnh cây cà chua và hỏi: đây là gì? Tôi nghiêm túc đáp: dạ, là tên em đặt cho cà chua nhỏ ạ. Trên biển rõ ràng viết: và cho rượu một cái thật mạnh. Nữ giáo sư nhìn tôi sâu xa một hồi, rồi im lặng bỏ đi. Buổi tối, khi tôi đang ngồi trong nhà ăn, vừa gặm chân gà, thì nữ giáo sư ấy bỗng ngồi xuống cạnh tôi. Bà ấy nhìn tôi vài lần rồi hỏi: sao em lại đặt tên cho cây cối? Tôi lúng túng đáp: dạ, đặt đại thế thôi ạ. Giáo sư cười nhẹ, rồi nói: em giống con trai cô, nó cũng thích đặt tên cho cây cối. Tôi hào hứng hỏi: thế ạ? Chắc con trai cô giỏi đặt tên lắm. Tên chắc hay ho tao nhã, không phải kiểu như rượu, hương. Tôi lắc đầu ngán ngẩm, còn giáo sư thì cười, không đáp. Bất ngờ, một giọng nói quen thuộc vang lên: mẹ. Tôi giật mình, ngước lên nhìn, thấy Yến Tử An đứng trước mặt. Nhưng chuyện không dừng lại ở đó, vấn đề là: anh gọi ai là mẹ? Tôi cứng ngắc quay sang nhìn nữ giáo sư, bà ấy cười tủm tỉm: nghe Tử An nhắc nhiều về con rồi, Lâm Diệp Bạch phải không? Chào con, bác là mẹ nó, tên Dư Diệu. Bà ấy còn nhấn mạnh chữ Diệu. Tôi sững người như bị sét đánh, không nói nên lời. Mãi đến khi Yến Tử An kéo tôi ra ngoài, tôi mới hoàn hồn lại. Rồi tôi túm chặt lấy tay áo anh, hỏi: từ từ đã, bà anh tên gì? Yến Tử An bình thản đáp: bà anh tên Yến Tương. Tương, chữ Tương và Hương trong tiếng Trung đọc giống nhau. Mẹ kiếp, ai lại lấy tên ba mẹ đặt cho cây cối chứ? Yến Tử An nhún vai, xem chuyện đó là điều hiển nhiên. Nhà anh mà, còn có một chậu trúc xanh tên là Yến Tử An nữa đấy. Tôi cạn lời, tâm trạng phức tạp đến khó tả. Bất ngờ, Yến Tử An hỏi: nghe nói em đặt tên cho cà chua nhỏ, tên là gì thế? Yến Tử An nói rằng anh luôn phản đối chuyện gia đình ép anh phải đính hôn từ bé, tranh cãi cũng nhiều năm rồi. Nhưng nhà họ Yến vốn có chút tiếng tăm, nếu tùy tiện hủy hôn ước, chắc chắn sẽ bị chỉ trích. Cuối cùng, giáo sư Dư Diệu cho anh một cơ hội, bảo sát thủ thực vật như anh nuôi một cây xương rồng và một cây sen đá trong vòng 1 năm. Chỉ cần thành công, gia đình sẽ đi bàn lại chuyện đính hôn. Yến Tử An vất vả chăm sóc 2 cây suốt gần tròn 1 năm. Thế rồi, chính tôi đã nhổ hết gai xương rồng của anh và còn cắm vào cây sen đá của anh nữa. Thảo nào trước đây anh lại đe dọa đâm gai vào người tôi. Xét về tình thì có thể tha thứ được, nhưng tôi cảm giác mình quên điều gì đó rất quan trọng. Đột nhiên, tôi nhớ ra, tôi vội kéo Yến Tử An chạy đi. Mấy hôm trước, anh bảo rượu của anh bị làm sao mà, đúng không? Mau đưa em xem nào. Yến Tử An kéo tôi lại, trọng tâm tôi không vững, thế là tôi ngã sầm vào ngực anh. Anh cúi xuống nhìn tôi, giọng trầm ấm: lừa em thôi. Tôi tròn mắt: gì cơ? Xương rồng không sao cả, chỉ là anh muốn gặp em nên mới lấy cớ này kia thôi. Tôi sững sờ. Yến Tử An vẫn tiếp tục: còn em, sao em lại để ý đến cái tên Diệu và Phương Nghi Diệu nhiều như thế? Tại sao? Ánh mắt anh chăm chú nhìn tôi, dường như anh đã đoán được điều gì đó. Nhưng tôi không như anh nghĩ, tôi không chần chừ, lập tức nắm lấy cổ áo anh, nhón chân hôn nhẹ lên khóe môi anh. Vì em vừa ý anh. Hôn xong, tôi mới thấy ngược, hình như con gái bình thường không làm như thế. Không biết Yến Tử An có bị dọa không nhỉ? Tôi đảo mắt tìm cách thoát thân, nhưng chưa kịp nói gì thì Yến Tử An đã vít lấy cổ tôi, cười khẽ rồi hôn xuống. Đã là của em, hừ, cái tên Yến Tử An này, cứ phải làm mọi chuyện khó khăn vậy. Cà chua nhỏ của tôi miễn cưỡng đạt tiêu chuẩn, nhưng vì hình thức và mùi vị không có giá trị nghiên cứu, giáo viên hướng dẫn cho phép tôi tự xử lý nó. Tôi gói mấy quả lại, đưa cho Yến Tử An. Khi anh biết đây là cà chua tôi tự trồng, anh lập tức ném quả bóng rổ đang cầm sang một bên, vội vã chạy đến, cẩn thận lấy một quả từ túi ra. Tôi giải thích, mặc dù bề ngoài không đẹp lắm, nhưng hương vị cũng ổn đấy. Không cần rửa, Yến Tử An cắn ngay một miếng. Bên cạnh có người hỏi: anh Ngân, anh còn chơi nữa không? Yến Tử An đáp mà không cần suy nghĩ: không, bận ăn cà chua rồi. Người nọ quay đi, nhưng lại bị Yến Tử An gọi lại:
Cậu không hỏi tôi đang ăn cà chua gì à? Người đó tò mò hỏi lại. Vậy anh ăn cà chua gì thế? Yến Tử An nở nụ cười đầy tự hào. Bạn gái tôi tự trồng. Tôi đứng cạnh, lặng lẽ che mặt. Với cái vẻ ngoài của những quả cà chua này, thực sự không đáng để khoe khoang chút nào. Có hơi mất mặt. Trên đường về, tình cờ chúng tôi gặp bạn cùng phòng của tôi. Cô ấy nhìn chằm chằm vào quả cà chua cuối cùng trong tay Yến Tử An, rồi thốt lên. Đậu mía Lâm Diệp Bạch, đồ vô lương tâm, không phải bà nói mai này tự trồng cà chua tặng bạn trai tương lai sao? Tôi xin cũng không cho, giờ bà lại dễ dàng tặng cho người khác như thế ư? Dễ à? Đâu có dễ. Tôi nắm lấy tay Yến Tử An, đáp lại. Thì như bà thấy đó, bạn trai đã được chứng nhận toàn văn hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, yêu phải trùng trường, cà chua nhỏ và chậu xương rồng định mệnh. Tác giả Biệt Cảo Tiếu Liễu. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.